Này các nhà giao dịch, trong video này, chúng tôi sẽ tìm hiểu cách chính xác về cách kiếm $100 mỗi ngày bằng cách chỉ giao dịch một mẫu duy nhất này. Vì vậy, không có gì khó. Chịu, hãy đi sâu, bây giờ mô hình mà chúng ta đang nói đến ngày hôm nay được gọi là mẫu ba thanh. Vậy chính xác thì mẫu ba thanh là gì? Đó là một mô hình nến tốc độ gió cao. Được đặc trưng bởi có 3 thanh, trong thanh đốt cháy, một thanh cung bắc và một thanh xác nhận. Một khi chuỗi nến này xuất hiện trong một biểu đồ, nó thường được theo sau bởi giá tạo thành một xu hướng mạnh mẽ sau đó, mà chúng ta có thể tận dụng. Và vì vậy, ý tưởng là nếu bạn chỉ có thể phát hiện ra mô hình này và xử lý thiết lập cụ thể hàng ngày, thì rất có thể bạn có thể kiếm được $100 mỗi ngày bằng cách sử dụng chiến lược này. Và trong video này, bạn sẽ tìm hiểu chính xác cách xác định mẫu, đánh giá các đặc điểm được thiết lập và biết khi nào nên vào và thoát khỏi giao dịch. Tiếp theo, tôi cũng sẽ đưa ra một sự nhanh chóng. Bởi vì rõ ràng, không có mẫu biểu đồ nào có tỷ lệ thắng 100%, vì vậy, hãy bắt đầu. Nhưng trước tiên, làm thế nào để chúng ta thực sự phát hiện ra? Vì vậy, theo một trong hai hướng, mô hình phải thể hiện 3 nến liên tiếp. Candlestick đầu tiên được gọi là một thanh đốt cháy, là một cây nến với một cơ thể lớn báo hiệu động lực mạnh mẽ. Nến thứ hai được gọi là pullback 3, là một cây nến nhỏ với màu đối diện của thanh đốt. Lý tưởng nhất là kích thước tổng thể của thanh pullback không được vượt quá một nửa thân máy. Nến thứ ba được gọi là thanh xác nhận, là một cây nến có kích thước trung bình đến lớn, đóng phía trên thanh pullback. Khi chuỗi này hoàn tất, bạn có thể nhập một vị trí. Hãy xem làm thế nào điều này sẽ trông như thế nào trong một. Vì vậy, ở đây, chúng ta có thể thấy một ngọn nến màu xanh lá cây với một nến. Tiếp theo là một ngọn nến nhỏ màu đỏ, đó là một thanh pullback. Và sau đó chúng tôi có một ngọn nến màu xanh lá cây đóng phía trên hoặc thanh pullback, đó là một thanh xác nhận. Và vì vậy, bởi vì động lực của chuỗi này đang hướng lên trên, nó chỉ ra rằng đây là một mẫu ba thanh. Và vì vậy chúng tôi có một vị trí dài ở gần thanh xác nhận. Và sau khi mô hình được hình thành, lưu ý rằng giá đã tạo ra một xu hướng tăng tốt, vì vậy đó sẽ là một cơ hội nhập cảnh dài tốt. Hãy xem xét một ví dụ khác. Ở đây, chúng tôi có một ngọn nến màu đỏ đẹp với một cơ thể lớn, báo hiệu một động lực xuống mạnh mẽ, đó sẽ là thanh đúc. Sau đó, nó được theo sau là một ngọn nến nhỏ màu xanh lá cây, kích thước không vượt qua. Đây sẽ là thanh pullback của chúng tôi. Tiếp theo, chúng tôi cũng có một ngọn nến màu đỏ đóng bên dưới nó. Trong trường hợp này, nó là một mẫu thanh thứ ba giảm, bởi vì động lực đang đi xuống. Và vì vậy chúng tôi có thể mở một vị trí ngắn ở cuối thanh xác nhận. Và chúng ta có thể thấy rằng giá đã tạo ra độ miệng giảm sau khi mẫu được hình thành. Vì vậy, khi được giao dịch chính xác, mẫu ba thanh là một chiến lược tốc độ gió rất đơn giản và cao. Tuy nhiên, có những sai lầm mà các nhà giao dịch có xu hướng mắc phải. Khi giao dịch thiết lập, có thể làm giảm tốc độ gió và khiến họ mất tiền thay thế. Và vì vậy để đảm bảo rằng bạn không yêu những sai lầm phổ biến này, tôi sẽ chỉ cho bạn cách tránh chúng. Sai lầm số 1. Vì vậy, chúng tôi biết rằng một thanh đốt cháy là nến đầu tiên hình thành theo mẫu ba thanh. Và nó cũng là quan trọng nhất. Lý do là nó cho thấy thanh khoảng cao hơn có mặt. Vì vậy, để một thanh đốt cháy có giá trị, nó cần phải có một cơ thể lớn. Và vì vậy, sai lầm mà các nhà giao dịch thường mắc phải là họ cố gắng buộc một thanh đốt cháy ngay cả khi nó. Hãy nhớ rằng, nếu cơ thể của nến không lớn hơn đáng kể, thì đó không phải là một thanh đốt cháy. Đây là một ví dụ. Trong bảng xếp hạng này, chúng ta có thể thấy những gì trông giống như một mẫu đầu tiên, bởi vì chúng ta có một ngọn nến màu xanh lá cây, một ngọn nến nhỏ màu đỏ và một ngọn nến màu xanh lá cây khác. Nhưng trong thực tế, đây không phải là một thiết lập mẫu ba thanh tốt, bởi vì thanh đánh lửa đối diện này không có thân hình đủ lớn. Và nếu bạn so sánh nó với nến trước đó, nó có kích thước tương đối giống nhau. Hãy nhớ rằng, một thanh đốt cháy cần phải lớn hơn đáng kể so với phần còn lại của nến. Vì vậy, nếu bạn có một ngọn nến không phù hợp với tiêu chí của mẫu, đừng mạo hiểm một vị trí. Bây giờ đây là một ví dụ về mẫu ba thanh hợp lệ trông như bạn có thể thấy trong thiết lập này. Thanh đốt cháy rõ ràng có thân hình lớn. Và chú ý cách nó lớn hơn đáng kể so với những ngọn nến trước đây hình thành. Sai lầm số 2. Trong một số trường hợp, một mẫu ba thanh có thể hình thành sau khi giá đã thực hiện một chuyển động sắc nét trong một khoảng thời gian ngắn, như trong ví dụ này. Và vì vậy, đây nói chung không phải là một thiết lập lý tưởng để vào các vị trí dài, bởi vì các chuyển động sắc nét nhanh như thế này thường không bền vững và sẽ dẫn đến một sự rút lại.
Tuy nhiên, các mẫu xuất hiện ở giữa. Một xu hướng sạch sẽ có giá trị hơn nhiều. Vì vậy, một xu hướng sạch có thể được xác định bởi giá dần đi theo một hướng. Như trong ví dụ này, hãy nhớ rằng, từ khóa ở đây là dần dần. Đó không phải là một chuyển động sắc nét, trong trường hợp này, xu hướng có xu hướng bền vững hơn. Bây giờ trước khi chúng tôi tiếp tục, nếu bạn thích video này, nó chỉ mất các nhấp chuột, nhưng bây giờ quay lại video. Chiến lược mô hình 3 thanh nâng cao. Bây giờ mặc dù mô hình 3 thanh là một chiến lược mạnh mẽ, nhưng vẫn còn rất nhiều chỗ để cải thiện. Bạn thực sự có thể kết hợp mô hình 3 thanh với các chiến lược bổ sung khác để tăng thêm cơ hội giao dịch có lợi nhuận. Chiến lược nâng cao số 1, mô hình 3 thanh cộng với xác nhận xu hướng. Những gì của các chiến lược liên tục mang lại cho tôi tỷ lệ thành công cao là kết hợp mẫu 3 thanh với chỉ báo xác nhận xu hướng, chẳng hạn như trung bình di chuyển theo cấp số nhân. Vì vậy, chúng ta hãy xem. Ở đây chúng tôi có mức trung bình di chuyển theo cấp số nhân 50 thời gian được áp dụng cho hoạt động như chỉ báo xác nhận xu hướng của, và vì vậy, chỉ số này bây giờ có thể giúp chúng tôi bằng cách đảm bảo rằng chúng tôi, nếu giá thấp hơn chỉ số, nó chỉ ra rằng thị trường tổng thể đang giảm, nghĩa là chúng ta chỉ tìm kiếm các mẫu thanh giảm 3 thanh. Và nếu giá ở trên, chúng tôi sẽ chỉ tìm kiếm các mẫu 3 thanh tăng giá. Và vì vậy, ý tưởng đằng sau chiến lược này là chúng tôi muốn giao dịch mô hình 33 trong khi theo xu hướng, giống như trong ví dụ này, chúng tôi thêm một mẫu thanh thứ 3. Giảm được hình thành trong khi giá thấp hơn mức, vì vậy, đây là một cơ hội tốt để đánh giá. Bây giờ để quản lý rủi ro của bạn, bạn có thể đặt một điểm dừng trên kênh pullback nhanh chóng và đặt mục tiêu lợi nhuận ở mức 2 lần dừng lại. Chiến lược nâng cao số 2, 3. Mẫu cộng với các cấp khóa. Một chiến lược khác mà bạn có thể sử dụng kết hợp với mẫu 3 thanh là bằng cách áp dụng các mức giá chính như hỗ trợ và kháng cự. Hãy quan sát biểu đồ này làm ví dụ. Ở đây chúng ta có thể thấy rằng giá đã giảm xuống mức này, được hợp nhất vì nó không thể phá vỡ dưới khu vực này nhiều lần trước khi nảy lên trên. Và vì vậy chúng tôi thực sự có thể rút ra một mức hỗ trợ bên dưới khu vực này để nhắc nhở chúng tôi rằng có áp lực mua. Tiếp theo, khi giá đến mức hỗ trợ khóa trước đó, nó đã không vượt qua, và chúng ta có thể thấy rằng giá hơi tăng lên trong khi hình thành một mẫu 3. Vì vậy, những gì thiết lập này cho chúng ta biết là giá đầu tiên đã tăng lên sau khi đặt, và bây giờ có một tiềm năng mà nó có thể làm như vậy một lần nữa, và bởi vì chúng tôi có một mẫu 3 thanh tăng được hình thành, nó càng củng cố ý tưởng rằng nó có thể nảy lên một lần. Vì vậy, đây là một thiết lập tốt để nhập một vị trí mua. Khi bạn quản lý rủi ro, bạn có thể đặt điểm dừng một chút dưới nến pullback và đặt mục tiêu lợi nhuận ở mức giảm 2 lần. Chiến lược nâng cao số 3. 3 mẫu cộng với đột phá. Một phương pháp khác để kết hợp các cấp độ khóa với mẫu 3 thanh là tìm kiếm các cơ hội đột phá. Hãy xem xét một ví dụ. Trong biểu đồ này, chúng ta có thể thấy rằng giá đang di chuyển sang một bên và đang hình thành một mẫu kênh khi nó lơ lửng giữa hai khu vực hỗ trợ và kháng chiến này. Tiếp theo, chúng ta có thể thấy rằng giá được phá vỡ dưới mức hỗ trợ của kênh của chúng tôi, đồng thời hình thành một mô hình 3 thanh tăng. Bây giờ nói chung, nếu giá thoát ra khỏi một kênh, nó có xu hướng di chuyển mạnh về phía hướng của sự đột, và trong trường hợp này, nó đã phá vỡ kênh vào nhược điểm trong khi cũng tạo thành một mẫu 33, điều này hỗ trợ thêm cho ý tưởng rằng giá có thể thoát ra về nhược điểm. Và vì vậy đây là một cơ hội tốt để có một vị trí ngắn. Tiếp theo, một điểm dừng mất có thể được đặt phía trên kênh pullback và mục tiêu lợi nhuận ở mức dừng 2 lần. Và với tất cả các chiến lược mà bạn đã học về mẫu 3 thanh, bạn thực sự cần bao nhiêu vốn để kiếm được $100 mỗi ngày? Nhưng trước tiên, bạn cần hiểu rằng quá trình kiếm $100 mỗi ngày, nó thực tế sẽ trông giống như thế này hơn. Bạn sẽ có một số ngày chiến thắng và một số ngày thua, và ý tưởng là nhằm mục đích cho nhiều ngày chiến thắng hơn là mất ngày. Đó là lý do tại sao điều quan trọng là chỉ chọn thiết lập tốt nhất khi giao dịch mẫu này. Vì vậy, để kiếm $100 mỗi ngày, bạn thực sự cần phải có khoảng $5.000 trong tổng số vốn giao dịch. Và đối với những người mới bắt đầu không có $5.000, bạn luôn có thể điều chỉnh quy mô, và nó hoàn toàn tốt để bắt đầu nhỏ. Bạn có thể nhắm mục tiêu chỉ $5 đến $10, sau đó, nếu bạn có thể làm điều đó,
một cách nhất quán, sau đó bạn có thể đầu mở rộng quy mô khi bạn tăng kỹ. Bây giờ, chúng ta hãy vào kích thước vị trí cụ thể và quản lý tiền mà bạn nên sử dụng. Vì vậy, giả sử rằng bạn có danh mục đầu tư $5. Không, bạn muốn kích thước tiếp theo là mục tiêu lợi nhuận và vì vậy, từ vị trí $500 của bạn, bạn muốn nhắm mục tiêu lợi nhuận 20% cho mỗi giao dịch và dừng lỗ ở mức 10% mỗi giao dịch. Vì vậy, đối với mỗi giao dịch, chiến thắng tối đa của bạn sẽ là $100 và khoản lỗ tối đa của bạn sẽ là $50. Bây giờ tôi biết bạn đang nghĩ gì, nhưng làm thế nào để chúng ta có thể bắt được một phong trào 20% từ câu trả lời cho điều đó là bằng cách sử dụng lề hoặc đòn bẩy. Vì vậy, lề có thể là một thanh kiếm, nếu bạn sử dụng nó một cách bất cẩn, nó sẽ làm nổ tung, nhưng nếu bạn sử dụng nó với quản lý rủi ro phù hợp, nó có thể là một công cụ mạnh mẽ cho các nhà giao dịch muốn phát triển tài khoản, và vì vậy, đối với chiến lược này, tôi khuyên bạn nên sử dụng tỷ suất lợi nhuận 5 lần cho, vì vậy, từ kích thước vị trí $500 của bạn, hãy đặt tỷ lệ ký quỹ thành 5 lần. Bây giờ vì điều này, để đạt được mục tiêu lợi nhuận 20% ban đầu của chúng tôi, tài sản mà bạn đã mua chỉ cần tăng khoảng 4%. 4% này nhân với 5 lần là 20%. Tương tự, mục tiêu dừng của chúng tôi sẽ bị tấn công nếu tài sản chỉ giảm 2%. Bởi vì 2% nhân với 5 bằng 10%. Nhưng chúng tôi nhớ rằng tính toán này không bao gồm phí. Nhưng để tóm tắt, đối với mỗi vị trí bạn đầu tư $500. Sau đó bạn nhắm đến lợi nhuận 20% và 10. Tiếp theo là tần suất thương mại và khung. Vì vậy, tôi khuyên bạn nên sử dụng tối đa 4 giao dịch. Mỗi ngày giao dịch trên khung thời gian 15 đến 1 giờ. Tiếp theo là tỷ lệ thắng mục tiêu. Tôi khuyên bạn nên nhắm mục tiêu tỷ lệ thắng 50%, điều đó có nghĩa là bạn đang nhắm đến việc có được 2 giao dịch chiến thắng mỗi ngày trong tổng số. Nhưng tất nhiên, nếu bạn có thể nhắm đến mức cao hơn, điều đó sẽ tốt. Bây giờ tôi nhận được rằng một số bạn vẫn có thể bị nhầm lẫn. Vì vậy đây là một ví. Vì vậy, hãy nói rằng bạn nhập một vị trí vì bạn đã phát hiện ra một mẫu và dựa trên các hướng dẫn của chúng tôi, bạn nhập vị trí mua bằng cách sử dụng $500 với tỷ lệ 5 lần. Bây giờ vì bạn đang sử dụng ký quỹ 5 lần, mỗi phần trăm chỉ lên hoặc, vì vậy, để đạt được mục tiêu tăng 20% và 10% rủi ro cho mỗi giao dịch, bạn muốn đặt lợi nhuận ở mức 4% và dừng mất ở mức 2%. Bằng cách làm điều này cho mỗi giao dịch thua lỗ, bạn sẽ chỉ mất $50 và cho mỗi giao dịch chiến thắng, chúng tôi sẽ kiếm được $100. Điều đó có nghĩa là nếu bạn đã thua một giao dịch và một giao dịch chiến thắng, bạn vẫn sẽ tăng tổng cộng $50. Tiếp theo, nếu bạn thực hiện việc này 4 lần một ngày, giả sử bạn nhận được tỷ lệ thắng 50%, tương đương với 2 giao dịch chiến thắng và 2 lần thua giao dịch mỗi ngày, bạn sẽ thực hiện tổng cộng $100 trong ngày. Và đó là phương pháp chính xác về cách bạn có thể kiếm được $100 mỗi. Bây giờ hãy nhớ rằng, bạn càng thực hành chiến lược này, kỹ năng giao dịch của bạn sẽ trở nên tốt hơn, điều này sẽ tăng tỷ lệ chiến thắng của bạn hơn nữa. Bây giờ nếu bạn muốn các hướng dẫn giao dịch đơn giản và dễ hiểu hơn như thế này, bạn có thể xem các video. Vì vậy, cảm ơn bạn đã xem.